Rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình Ấn tượng Việt Nam, phát sóng đều đặn vào lúc 21 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh truyền hình VTC10 Net Việt. Quý vị thân mến, Việt Nam là một đất nước mở cửa với những cơ hội đầu tư lớn. Trong nhiều năm gần đây, nhiều doanh nghiệp nước ngoài đến Việt Nam và thực hiện những dự án đầu tư kinh doanh lớn nhỏ ở nhiều lĩnh vực khác nhau. Ngày hôm nay, chúng tôi cũng sẽ mang đến câu chuyện của một doanh nhân người Anh, người đã đến Việt Nam từ hơn 20 năm trước để tìm kiếm thị trường tiềm năng ở Việt Nam. Song Việt Nam lại đi vào trái tim anh từ những điều bình dị nhất, thân thường nhất. But one thing I immediately saw was the country had the potential. The people were clever, hard-working, and the country could do much better. The thing that I'm always trying to understand more about is Vietnamese culture, the way Vietnamese are working, and how to use that to be much stronger. I love Vietnam and the culture, and I wanted to show them how nice it is. And I think it's a very nice environment also for my family and for my children to grow up. Vietnam is very safe. It actually has a very high quality of living. Vừa qua tại Việt Nam đã diễn ra chương trình Việt Nam XR Awards 2016. Đây là giải thưởng thường niên nhằm tìm kiếm và vinh danh những doanh nghiệp có chính sách nhân sự xuất sắc, được chính thức phát động trên phạm vi toàn quốc. Tại lễ trao giải lần này, các giám khảo của giải thưởng đã được vinh danh, trong đó cái tên Colin Blackwell, một doanh nhân người Anh, một cái tên không còn xa lạ đối với những người hoạt động trong lĩnh vực quản trị nhân sự ở Việt Nam và quốc tế. Giải thưởng của chúng tôi là rất là uy tín, công bằng và minh bạch, và chúng tôi chọn lựa tất cả các thành viên ban giám khảo trong hội đồng thẩm định là những người có uy tín và đồng thời có cái kinh nghiệm về quản trị nguồn nhân lực cũng như là về cái năng lực lãnh đạo của tổ chức. Thì anh Colin Blackwell là một cái may mắn là ảnh có 20 năm kinh nghiệm tại thị trường Việt Nam. Không những vậy mà ảnh vừa có cái trải nghiệm của ở cái vai trò lãnh đạo của toàn cầu của một cái doanh nghiệp ở châu Âu, và đồng thời cũng có nhiều năm kinh nghiệm ở tại thị trường Việt Nam. Thì ảnh là cái người rất là có trách nhiệm và có cái niềm đam mê đến hỗ trợ các doanh nghiệp tại Việt Nam cũng như đất nước Việt Nam. Colin Blackwell mang trong mình hai dòng máu Anh và Thụy Sĩ. Anh đã từng hoạt động trong lĩnh vực nhân sự ở Nga. Đi nhiều nơi, tiếp xúc với nhiều người, nhiều nền văn hóa khác nhau, đã cho Colin những kinh nghiệm sống, làm việc và gắn bó với đất nước mà anh tới. Trong chuyến hành trình đi tìm kiếm cơ hội đầu tư mới, thị trường tiềm năng ở các quốc gia Đông Nam Á khác của mình, Colin đã bắt gặp Việt Nam, một Việt Nam mà 20 năm trước, mọi thứ đều mới mẻ lạ lẫm. Well, a long time ago, before I came to Vietnam, I was actually based in Russia. And in Russia, it's a similar kind of market in the early 1990s. It was a market just emerging, and I'd been working there in human resource consulting as well. And I'd heard that in Vietnam, there was no one doing that at all. So in 1995, I came over here and found out that was true. Back in the mid-1990s, there wasn't too much in Vietnam. There's very few foreign investors coming in. There weren't all of these, new buildings. But one thing I immediately saw was the country had the potential. The people were clever, hard-working, and the country could do much better. So it was exciting times in the mid-90s because everything was new. Hơn 20 năm trước, quản trị nhân sự là một định nghĩa vô cùng mới mẻ. Khi trở thành người đầu tiên hoạt động trong lĩnh vực này thì mọi thứ không hề dễ dàng. Nhưng đối với Colin, ngay từ giây phút đầu tiên anh đến đất nước này,
Anh đã cảm nhận được khả năng tiềm ẩn của con người Việt Nam. Hầu như mọi khó khăn anh vượt qua dễ dàng hơn và tạo dựng những bước đi đầu tiên của ngành quản trị nhân sự Việt Nam. Vietnamese learn very quickly. There was a funny one with the Human Resources Club, where the first few Vietnamese who were getting some experience in human resources started coming to our meetings as well. And some of the foreigners said, you know, why are these Vietnamese coming to the meeting? This is a foreign club. And I said, no, this is Vietnam. You must have Vietnamese people at a Vietnam HR club. And so I persuaded the foreigners, you know, why Vietnamese people should be involved in HR as well. And we had a vote on it, and luckily I won. And now, someone told me recently, there's about 100,000 Vietnamese working in human resources. Mình thấy là những cái doanh nghiệp nước ngoài họ vào Việt Nam rất là nhiều và họ sử dụng những cái lao động của Việt Nam cũng rất là lớn. Lý do là những cái người lao động Việt Nam, thứ nhất là khéo léo, thứ hai là thông minh, họ cũng làm việc chăm chỉ, và cái thị trường lao động của Việt Nam rất là dồi dào. Ngành quản trị nhân sự đang đóng vai trò rất lớn trong sự phát triển kinh tế của Việt Nam, đặc biệt khi đất nước đang trong quá trình hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới. Bất cứ doanh nghiệp nào cũng cần nhận thức sâu sắc rằng để tồn tại và vươn lên cạnh tranh tốt hơn, giải pháp quan trọng nhất là giải pháp về con người. Hơn 20 năm qua, Colin đã cùng câu lạc bộ của mình tạo ra một cộng đồng những người làm quản trị nhân sự ở Việt Nam. Hiện nay, Colin cũng là trưởng nhóm quản lý nhân sự tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam. Thì mình thấy Colin rất là chuyên nghiệp. Thực sự mà nói, để mà đứng ra tổ chức, đứng ra dành thời gian và để làm ra những cái buổi nói chuyện về nhân sự trong VBF như thế này thì đòi hỏi phải có một cái người có trách nhiệm rất là lớn. Và cái thứ hai nữa là qua những cái cuộc họp, những cái cuộc trao đổi như thế này thì ảnh chia sẻ rất là nhiều kiến thức rất là hay. Ví dụ như vừa rồi là mới chia sẻ kiến thức về cái chuyện là nghĩ tới cái chuyện là thành lập một cái viện mà chuyên đào tạo về nhân sự, về HR. Thì cái đó thực sự mà nói tôi nghĩ là phải có một cái người có cái tầm nhìn rất là xa mới nghĩ tới được cái chuyện đó. Và cái điều đó là hết sức cần thiết cho Việt Nam. Colin Blackwell mong muốn mang đến những tiêu chuẩn quốc tế cho ngành nhân sự ở Việt Nam. Tuy nhiên, anh vẫn nghĩ rằng người Việt vẫn có thể giữ được những giá trị trong văn hóa của dân tộc. Bởi chính những giá trị văn hóa đã làm nên tiềm năng của người Việt, điều mà anh đã từng nhận thấy trong những ngày đầu đến đây. We bring those systems into Vietnam, but also adapt them. So I've spent a very long time studying what the strengths of Vietnamese people are and how to adapt international systems. If you just try and copy them without thinking, it's not going to work. So the thing that I'm always trying to understand more about is Vietnamese culture, the way Vietnamese are working, and how to use that to be much stronger. And I was always thinking, yes, Vietnam can catch up with international standards. I was very interested to see recently at the Human Resources Awards that Vietnam hasn't just caught up for a few companies, a few of the big foreign invested companies and some exceptional local companies. They've gone beyond international standards. Đối với Colin Blackwell, giá trị văn hóa Việt Nam tác động lên tính cách và tạo nên những tiềm năng thú vị ở người Việt. Đó chính là giá trị gia đình. Giá trị bất biến và trường tồn cùng với Việt Nam, cho dù kinh tế có phát triển và xã hội đã du nhập những luồng văn hóa hiện đại. Then the other part of Vietnam and the Vietnamese culture is what we were talking about before, with the family and the community. So Vietnamese together in an office, there's a friendliness there and there's a team spirit that can join together. One company, they described it to me, is turning the Vietnamese fighting spirit into a winning spirit. And once you've got the formula for directing people in the right direction, plus then getting their motivation, their teamwork going, that combination can beat anyone in the world. Hơn 20 năm hoạt động trong lĩnh vực quản trị nhân sự, Colin hiểu rất rõ con người là nòng cốt, là nguồn lực quan trọng và cũng là trung tâm của sự phát triển của mỗi doanh nghiệp. Đặc biệt, 20 năm gắn bó với Việt Nam, hiểu từ tính cách, bản chất và khả năng của người Việt, anh càng muốn đóng góp nhiều hơn vào việc phát hiện các tài năng Việt và giúp họ phát huy năng lực của mình.
Không chỉ là một người đứng đầu của các tổ chức về nhân sự ở Việt Nam, Colin còn có công ty riêng của mình và ở đó có những con người Việt rất đặc biệt. Nhìn vào văn phòng nhỏ của Enablecode có thể dễ dàng nhận ra hầu hết nhân viên làm việc ở đây đều là người khuyết tật. And at one of those meetings, just by chance, I was sitting next to a Vietnamese lady who was disabled, and she was running a disability charity here. And we just got talking about disability in Vietnam. It's something I didn't really know much about. And she was saying that there's a very high level of unemployment for people with disabilities in Vietnam. And I thought, well, this is easy to fix. I can just show people how to write good CVs, show them how to apply to some foreign companies who would be happy to recruit them. Then, when I started learning more about this, I found out that the Vietnamese culture, there are a lot of people with disabilities in Vietnam, more than people know about. There's probably about 15 million. Because their families want to protect them and love them, they don't want them to be exposed to the outside world where they think they could be hurt or it could be dangerous for them. So they protect them. Trong quá trình tìm hiểu về cộng đồng người khuyết tật, Colin đã nhận ra rằng người khuyết tật cũng có những khả năng riêng của họ. Lúc ấy, Colin muốn giúp người khuyết tật khẳng định với chính gia đình và xã hội rằng họ có sức sống và nghị lực mạnh mẽ như thế nào. I was thinking that computer work is the best work for people with disabilities. You see often people with disabilities, when they have jobs in Vietnam, it tends to be manual labour, which is the most inappropriate kind. Around that time, I had, for my other companies, I was doing a website, and I was having difficulty finding someone who could do me a good website. And I got one CV, an application in from a disabled young man who was a programmer. And I said, okay, I need a website now. Can he do it? And he did a really good website for me. And I was like, okay, brilliant. Can you do some more websites? And he did it really quickly. I said, how did you do that so quickly? It's faster than anyone else I'd asked before. And he said, oh, there's a few friends of ours from university. We're all programmers and we're all disabled. And I said, that's interesting, you know. Kể từ đó, Colin đã tập hợp được những nhân viên khuyết tật cẩn mẫn và tài năng cho Enablecode của mình. Song, trong ánh mắt và suy nghĩ của anh, họ cũng như những người bình thường khác và họ là những thành viên trong gia đình của anh. Anh Chu Duy Thiện bắt đầu làm việc ở đây từ hơn 1 năm trước. Một người bạn ở nhóm thanh niên khuyết tật đã giới thiệu cho anh về Enablecode, trong khi anh cũng đang cần chuyển việc. Khi tới đây, anh gặp gỡ và làm việc cùng Colin. Quá trình làm việc, anh đã cảm nhận được tấm lòng của doanh nhân người Anh này. Mình thấy được có một người có tâm và một người có tầm. Hai thứ đó nó phải song song với nhau. Thì cái tâm ở đây là Colin rất muốn có một môi trường tốt cho người khuyết tật và môi trường để giúp người khuyết tật có thể cống hiến bằng tài năng của mình. Có thể nói là tài năng tại vì sự vươn lên của người khuyết tật trong cuộc sống thì xã hội rất là công nhận. Thế nhưng mà để tạo cho họ ở một cái thế đứng, để tạo cho họ để có con đường để họ đi lên thì không phải dễ. Cái mô hình này giống như một cái startup của Colin, một cái nơi khởi nghiệp để cho chính cái người khuyết tật làm trong đó. Họ luôn có một cái suy nghĩ rằng đó là làm cho chính họ đang khởi nghiệp cho cái tương lai của mình. Chính tình yêu của Colin dành cho con người Việt Nam, sự trân trọng dành cho những người khuyết tật cũng đã truyền cảm hứng cho rất nhiều nhân viên khác trong công ty của anh. Những bạn trẻ chưa từng tiếp xúc làm việc với người khuyết tật và không biết phải làm sao trò chuyện, làm việc với họ cũng đã dần dần thấu hiểu
cùng xây dựng một gia đình công sở thật gần gũi, hòa đồng. Sự khác biệt hay khoảng cách không tồn tại ở nơi đây. Khi mà mình làm việc với ảnh về mảng IT và làm việc với các anh là người khuyết tật thì mình học được rất là nhiều trong cái cách cư xử đối với các anh là như thế nào. Tại vì thật ra khi mà mình bắt đầu làm việc với các anh là người khuyết tật trong công ty IT thì mình cũng có lần đầu tiên mình tiếp xúc với các anh thì mình cũng có một cái sự rào cản là mình không biết là nên nói chuyện với các anh như thế nào, hoặc là nên nói như thế nào để mà mình không làm cho các anh thấy bị tủi thân, hoặc là thấy bị tạo ra một cái sự quá khác biệt đối với người bình thường. Nhưng anh Colin cũng có hỗ trợ cho mình trong việc là mình cứ đối xử bình thường với các anh, tại vì thật ra đó là cái mục đích mà đó là cái điều mà các anh mong muốn được nhận từ xã hội và được nhận từ các đồng nghiệp trong công ty. No, this is quite the first time, so I was quite excited to see how it was to work with them, and they're just ordinary people, and I'm quite fascinated about the way of thinking. They got a lot of other ways of thinking instead of just the straight ahead thing. So I'm quite amused by working here. I never tried it before. Tình yêu con người, tình yêu với những giá trị văn hóa của người Việt đã giúp cho doanh nhân người Anh Colin Blackwell có được thành công trong ngành quản trị nhân sự tại Việt Nam và có vai trò lớn trong hệ thống những người làm quản trị nhân sự ở Việt Nam suốt 20 năm qua. Việt Nam đối với doanh nhân người Anh là một đất nước đậm đà bản sắc dân tộc, là đất nước của những con người thân thiện, vì cộng đồng, biết nỗ lực để vươn lên, vượt qua những khó khăn thử thách. Colin yêu đất nước, yêu con người, yêu tất cả mọi thứ thuộc về Việt Nam, và ở nơi đây còn có một lý do nữa để giữ chân anh và thêm yêu thương mảnh đất này, đó là gia đình. Colin kết hôn với chị Dương Tú Anh, người phụ nữ được sinh ra và lớn lên trong một gia đình vẫn giữ nếp sống lâu đời của người Hà Nội. Đó là một lợi thế khiến cho Colin càng yêu mảnh đất này hơn và có cơ hội tìm hiểu về văn hóa đất nước này hơn. 20 years ago already, when I first came to Vietnam, I was actually a lot younger then. Yes, I met my wife at a business event. She was working in a bank, a foreign bank at the time, and I was working in a foreign consulting company, and so we just really met through business. From a good traditional family, so now my children can kind of learn and grow up with kind of some traditional values and skills that I would have in my country, in England as well. So my wife is, can help them with learning many languages. Mình nghĩ là cái chuyện mà kết hôn với nước ngoài thì trước đó hoàn toàn không có trong suy nghĩ của mình. Và cái chuyện mà mình lấy bạn Colin này thì cũng là do duyên số, theo mình nghĩ là như vậy. Vì là cái lần đầu tiên mình gặp nhau thì nó cũng là một cái buổi gặp gỡ về business. Bạn Colin nhà rất là nghiêm túc, nói chuyện gãy gọn. Và cái sự xuất hiện của anh thì thấy, nhìn bên ngoài thì trông anh rất là sáng láng, và trong cái sự nghiêm túc đấy có một cái gì đó nó rất là đáng yêu, mà kiểu giống như là nó hơi ngầm ngầm một tí, và nó làm cho mình tò mò hơn để muốn tìm hiểu bề ngoài của một con người lạnh lùng nghiêm túc như thế này thì nó có cái gì ấm áp hơn không. Chính vì tình yêu dành cho văn hóa Việt, Colin đã muốn tổ chức đám cưới của anh và vợ theo phong tục truyền thống Việt Nam. Lúc mà mình bàn về chuyện cưới hỏi thì bạn Colin nhà này cũng có một cái đề nghị là cái màu sắc truyền thống của Việt Nam á, nó rất là ấn tượng và nó rất là đặc trưng, và đối với anh đó là một cái điểm nhấn cho cái đám cưới của mình. Thì lúc đấy mọi người đều theo cái phong trào là cứ đi vào 5 sao rồi làm đám cưới ở trong đó cho thật hoành tráng, nhưng anh thì anh không thích. Và anh có nói với mình là chúng ta nên dựng lại một cái câu chuyện đám cưới ngày xưa. Thì lúc đấy có một người bạn của gia đình là chú Đức Lợi thuộc ban nhạc Phù Đồng, thì chú cũng tìm hiểu về văn hóa Việt Nam rất là sâu sắc. Thì chú đứng ra tổ chức cho mình một cái đám cưới cung đình theo đúng bản sắc Việt Nam, và cái đó nó cũng là đúng như anh nói là nó tạo nên được một cái điểm nhấn đáng nhớ cho cái đám cưới của mình.
Yeah, for the wedding, I had about 50 relatives come over from all over Europe, and I love Vietnam and the culture, and I wanted to show them how nice it is. And when I heard about the traditional things people do for weddings here in Vietnam, it's over 3 days. So it's firstly presenting of the gifts at my wife's house, and then it's at the temple, and then we did at the Notre Dame Cathedral, and it was something very special that everyone from Europe could really enjoy about Vietnamese culture. Gia đình Colin càng trở nên hạnh phúc hơn khi có tiếng cười vui vẻ của hai đứa con gái 10 tuổi và 7 tuổi. Hai bé đều được đón nhận cả hai nền giáo dục và hai nền văn hóa Anh, Việt. Khi hai vợ chồng quyết định lấy nhau thì có đi học một lớp hôn nhân, và khi mà học cái lớp hôn nhân đấy thì mình có làm một cái bài test. Thì cái bài test đấy để xem là giữa hai bên cái quan điểm suy nghĩ về cuộc sống và gia đình sau này nó có giống nhau hay không. Thì thực ra cả hai đều rớt bài test đấy, vì là cái quan điểm của mình về cách nuôi dạy con hoặc là cách xây dựng một cái mái nhà gia đình kiểu châu Á, thì anh thì lại có một cái kiểu khác. Cho nên là tất cả mọi thứ đều đồng ý với nhau là chúng ta sẽ ngồi xuống và cùng bàn bạc để xem là đưa ra một cách xây dựng gia đình như thế nào, hoặc là nuôi dạy con cái như thế nào mà kết hợp cả Đông Tây. Dạ, con thích nói tiếng Anh với tiếng Việt. Vậy thì khi ở nhà thì bố thường làm gì cho con? Dạ, bố chơi với con với nấu đồ ăn ngon cho con. Chính thời gian ở Việt Nam làm việc với người Việt, chung sống trong một gia đình mang đậm dấu ấn văn hóa Việt cũng mang lại những niềm đam mê, những sở thích rất Việt cho Colin. Anh có những bộ sưu tập về Việt Nam luôn gây chú ý cho những ai mỗi khi có dịp đến thăm nhà anh. Đây là những tấm bưu thiếp về Việt Nam xưa, đa phần là về Sài Gòn mà Colin đã sưu tập được những năm tháng anh làm việc ở châu Âu. For the postcards, I was for a while back in Europe, and I was missing Vietnam. And I just found on the internet, people in Europe were selling the old postcards from like 100 years ago about Saigon. And these postcards were very beautiful pictures of the way Saigon used to be, and had been sent by French people living in Vietnam back to France. So I could buy these things in France and Germany. And so I collected those while I was in Europe, because you can't get them here in Vietnam. And then I brought about 100 of them back with me. Một bộ sưu tập khác về Việt Nam cũng trở thành con cưng của Colin. Đó là những ấm trà với hoa văn đặc trưng của gốm Bát Tràng Hà Nội, Việt Nam. Những ấm trà này có những họa tiết độc đáo, sự kết hợp giữa màu trắng của sứ và họa tiết xanh mà ngày nay hiếm có thể tìm thấy ở Việt Nam. Mỗi lần chuyển đến một quốc gia khác vì lý do công việc, Colin cũng mang theo bộ sưu tập này của mình. Bởi với anh, chúng là sự hiện diện của Việt Nam để thỏa mãn nỗi nhớ và tình yêu Việt Nam trong anh. Teapots was about 20 years ago. I was just in one of the markets in the center of Saigon, and I saw some nice ones, and I just bought one or two, and then I thought they were quite pretty, and I just continued buying them really. So I've bought them whenever I'm traveling within Vietnam. If I see some in a market, I'll buy them as well. So now I've got about 100 of them. Well, the Bac Trang ones, they look very kind of traditional. So they're just in two colors, in the blue and the white. And there are many different patterns. They're in many different animal shapes.
and they look quite subtle and quite pretty as a collection together. There's not many different colors, it's just the blue and the white. Đối với Colin Blackwell, Việt Nam đã cho anh rất nhiều thứ trong suốt hơn 20 năm qua. Những điều anh đang tâm huyết làm trong công việc cũng như trong cuộc sống của anh ở Việt Nam đều là những gì mà doanh nhân người Anh này muốn đáp lại những ân tình, sự mở rộng đón chào anh từ hơn 20 năm trước. Yeah, I've been here 20 years already. I'm long term in Vietnam, I hope. Yeah, I mean, I enjoy myself most being in this country. I think I can make a contribution to help Vietnam back. I'm a guest in the country and I like to be able to do something in return. And I think it's a very nice environment also for my family and for my children to grow up. Vietnam is very safe. It actually has a very high quality of living. You can see it's a nice place. So yeah, certainly here for the long term. Câu chuyện của doanh nhân người Anh Colin Blackwell đã kết thúc chương trình Ấn tượng Việt Nam kỳ này. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau.